Chào các bạn, tiếp series C# hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu tiếp một cái collection khác của C# List. Đây là một cái collection chúng ta sử dụng rất là nhiều trong lập trình .NET. Thì chúng ta hiểu list này chính là một cái collection dynamic. Thì cái đặc điểm của nó khác với cái array ở bài trước, khi mà chúng ta gán vào một độ dài cho array thì chúng ta không thể nào thay đổi, nhưng với cái list này thì chúng ta hiểu nó là dynamic collection, có nghĩa là một cái collection động, chúng ta có thể thêm giá trị hay là bớt giá trị tùy ý mà không phải lệ thuộc vào cái size mà chúng ta được định nghĩa trước. Thấy cái list này nó cũng là một cái strong list type, có nghĩa là nó sẽ chứa được cái kiểu rõ ràng cho chúng ta. Chúng ta ghe con chuột lên list này, chữ T này chính là chúng ta sẽ truyền vào cái kiểu. Thì cái kiểu chúng ta có thể truyền vào bất cứ một cái kiểu gì cũng được. Thì bây giờ chúng ta sẽ tạo ra một cái class. Thì đây là cái cách mà chúng ta có thể tạo ra một cái list. Chúng ta sẽ truyền cái kiểu vào trong cái dấu lớn nhỏ này ở sau cái từ list, là chúng ta sẽ định nghĩa cho cái kiểu và chúng ta nói cho biết là cái list này nó sẽ là cái kiểu đó. Thì chúng ta có thể tạo bất cứ một cái kiểu gì, bởi vì cái list này là strong list type. Thì bây giờ chúng ta tạo ra một cái class people để chúng ta quản lý cái con người. Thì ở đây chúng ta thấy chúng ta có thể tạo ra một cái list people vẫn được. Thì chúng ta thấy new list string này mà nó khác ở chỗ array, và chúng ta không cần phải truyền vào một cái giá trị cố định cho cái list, bởi vì cái list này là một cái dynamic collection. Để add thêm một cái phần tử vào trong cái list này thì chúng ta sẽ có cái phương thức. Thì đây là cái phương thức mà Microsoft đã viết sẵn chúng ta, cách mà chúng ta add cái giá trị vào. Thì chúng ta ghê vào tùy theo cái kiểu mà chúng ta đã định nghĩa cho cái list, thì chúng ta sẽ truyền vào một cái giá trị đúng cái kiểu thôi. Thì chúng ta hiểu cái điều cơ bản ở trong collection của C# và luôn luôn chúng ta sẽ bắt đầu từ cái vị trí từ 0 cho đây. Thì ở đây chúng ta add vào hai phần tử. Thì lúc này cái mảng list này nó chứa trong đây, nó có hai giá trị chúng ta, vị trí thứ 0 và vị trí thứ 1. Thì để truy cập được cái giá trị thì chúng ta làm giống như cái array, chúng ta sẽ dùng cái tên list và chúng ta truyền vào cái vị trí thôi. Thấy chúng ta mở cái ngoặc vuông giống như một cái mảng và chúng ta truyền vào cái vị trí. Nếu mà chúng ta truyền vào một cái giá trị mà nó vượt quá cái mảng thì nó vẫn báo lỗi cho chúng ta. Chỉ lấy cái tên biến của cái list đó, chúng ta sẽ lấy cái list và chúng ta chấm cái count. Thì chúng ta chấm count này nó sẽ get ra được tổng số phần tử mà đang có ở trong cái list. Bây giờ chúng ta sẽ in ra. Thì chúng ta đã thấy nó sẽ in ra được số 2, chúng ta đã đếm được trong cái phần tử này 2. Chúng ta có cái cách thứ hai để chúng ta gán vào cái giá trị cho nó. Chúng ta sẽ lấy cái list và chúng ta mở cái ngoặc vuông giống như cái mảng và chúng ta truyền vào phần tử đó. Chúng ta sẽ replace nó lại bằng một cái giá trị. Thì đây là cách mà chúng ta sẽ truy cập trực tiếp vào cái phần tử của cái list và chúng ta sẽ gán giá trị. Nếu mà chúng ta truyền vào cái giá trị mà vượt, thì hiện tại chúng ta đã add ở trong cái list hai cái phần tử thì nó sẽ có giá trị 0, 1. Nếu mà chúng ta truyền vượt phần tử thì nó vẫn báo lỗi cho chúng ta. Thấy ở đây nó in ra chữ ABC, chúng ta đã replace cái giá trị ABC vào trong cái vị trí thứ nhất của cái list này, và chúng ta in ra cái list bằng thứ nhất ra thôi. Với cái list này chúng ta vẫn có thể truyền giá trị mặc định cho nó. Chúng ta mở ngoặc nhọn và đóng cái ngoặc nhọn này, chúng ta sẽ truyền trực tiếp cái giá trị vào. Ở đây cái kiểu số thì chúng ta cứ truyền số vào. Thì lúc này chúng ta tạo ra được một cái list, cái number này nó sẽ có 4 cái phần tử trong đây, và vị trí nó sẽ là 0, 1, 2, 3. Bây giờ chúng ta muốn in ra cái giá trị số 84 thì chúng ta sẽ 0, 1, 2. Thì bây giờ chúng ta sẽ lấy cái tên list và chúng ta truyền vào vị trí thứ hai thì nó sẽ lấy được số 84 cho chúng ta. Bây giờ chúng ta thấy là khi mà chúng ta tạo ra một cái class là nó đại diện cho một cái thực thể. Thì thông thường mà khi mà chúng ta tạo ra một con người thì chúng ta cứ nêu cái thực thể đó thôi. Chúng ta tạo ra thêm một con người khác thì chúng ta nhìn vào people 2 này, chúng ta sẽ thấy đây là Nguyễn B và 25 tuổi, đây một cái thực thể rõ ràng. Thì bây giờ khi mà chúng ta truyền cái class vào trong cái list thì chúng ta ghê con chuột lên chúng ta list, chúng ta để add vào, chúng ta mở ngoặc ra, chúng ta thấy chúng ta cần phải truyền vào một khởi tạo mới của cái class people đó, thì chúng ta cứ new thôi.
Thì như vậy ở đây chúng ta tạo ra hai con người people 1 và people 2, quyển A và quyển B. Thì bây giờ chúng ta sẽ tạo ra một cái list people và chúng ta muốn quản lý chung thì chúng ta cứ lấy cái people này chúng ta add vô toàn phần tử. Thì chúng ta ghi chữ S nên chúng ta hãy truyền vào một object thì chúng ta cứ new object people. Còn đây cách mà chúng ta định nghĩa cái giá trị trực tiếp cho cái class. Thì lúc này chúng ta thấy là ở trong cái list people nó đang chứa ra hai cái con người là Nguyễn A và Nguyễn B. Như vậy cái list này ở trong cái C# nó là một cái collection để nó tạo cho chúng ta quản lý một cái nhóm đối tượng. Cái list này nó còn hỗ trợ cho chúng ta add một lần nhiều phần tử cùng một lúc vào cái list. Thì giả sử như people đây, bây giờ chúng ta sẽ tạo ra một cái list people mới. Thì cái S nó sẽ có một cái gọi là again này ở của cái list, nó S là nguyên một cái list people khác vào. Thì ở đây chúng ta có cái list people. Thì chúng ta thấy cái phương thức again này có nghĩa là chúng ta add nguyên cái list people này có hai con người trong đây vào trong cái list people 1 này có sẵn một con người. Sau khi mới chạy qua dòng code số 36 thì cái list people 1 này nó sẽ có ra, nó chứa ra 3 con người trong đây. Chúng ta sẽ thấy là cái people 1 này nó sẽ, thì bây giờ để chúng ta lấy ra cái tên Nguyễn B và cái tuổi 25 của Nguyễn B này chúng ta sẽ lấy như sau. Thì theo nguyên tắc thì lúc này cái list people 1 này nó chứa vào cái Nguyễn C, thì sau khi mà chúng ta add vào cái people này thì lúc này nó sẽ add cái Nguyễn A và Nguyễn B sau cái Nguyễn C. Như vậy là cái phần tử people 1 này chúng ta sẽ có cái ba cái vị trí là 0, 1, 2. Thì nó sẽ add hai cái phần tử này vào sau cái Nguyễn C. Thì lúc này chúng ta muốn truy cập vào cái Nguyễn B thì chúng ta lấy cái vị trí thứ hai và chúng ta chấm cái name thôi. Đây là cái people 1, 2 này chúng ta đang chỏ tới cái object people Nguyễn B và chúng ta lấy cái chấm cái tên. Như vậy chúng ta sẽ chạy lên. Như vậy nó đã in ra chúng ta đúng được chữ Nguyễn B và 25 tuổi. Như vậy đây là cái again này nó sẽ add vô nguyên một cái list khác vào trong một cái list, giống như là nó cho cái list này vào trong cái list này. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu thêm một cái thuộc tính của list dùng để add cái giá trị vào. Thì bây giờ chúng ta tạo ra một cái list date sẵn có hai cái phần tử. Chúng ta sẽ tạo hai cái giá trị cho nó. Thì cái insert này sẽ truyền vào hai cái tham số. Thì chúng ta thấy chữ index và cái giá trị. Thì cái giá trị của nó sẽ tương ứng với cái kiểu mà chúng ta gán cho cái list. Thì ở cái list ở đây chúng ta list date time thì bắt buộc cái phần tử thứ hai này chúng ta sẽ truyền vào một cái giá trị date time luôn. Cái tham số đầu tiên là cái index. Thì giả sử như ở đây chúng ta tạo ra một cái date này nó sẽ có hai cái phần tử gọi là 0 và 1. Thì bây giờ chúng ta chèn vào vị trí thứ nhất và chúng ta sẽ new ra một cái date. Thì khi mà code nó chạy qua tới cái dòng số 5 thì lúc này nó sẽ add thêm một cái phần tử date time vào trong cái vị trí thứ nhất ở lúc này. Thì lúc này chúng ta sẽ nhìn thấy là cái list chúng ta đang 0, 1. Thì lúc này chúng ta add thêm cái này vào trong cái vị trí thứ nhất. Thì lúc này nó sẽ copy cái vị trí thứ nhất này move ra về phía sau. Nó sẽ move cái phần tử này trở về vị trí thứ hai và nó sẽ add cái chèn cái giá trị mới này của chúng ta vào trong cái vị trí thứ nhất này. Đây là phương thức insert của cái list mà nó làm việc. Thì lúc này chúng ta sẽ thấy vị trí thứ 0 nó sẽ là cái date time now. Vị trí thứ nhất nó sẽ là ngày 25 tháng 12 năm 2022 và cái vị trí thứ hai nó sẽ là ngày 10 tháng 10 năm 2022. Thì đây là cách mà chúng ta hiểu về cái insert ở trong cái list của C#. Như vậy ta thấy cái điểm khác biệt lớn nhất của array và cái list đó chính là cái size. Và cái list nó sẽ là một dynamic collection. Chính vì sự khác biệt giữa cái size của array và cái list mà chúng ta thấy được cái array thì nó sẽ có cái performance nhanh hơn cái list. Bởi vì khi mà chúng ta tạo cái list nó là một cái dynamic collection thì lúc này nó sẽ tạo ra một cái phân dùng nhớ nhiều hơn là cái array. Còn cái array nó là cái size cố định nên nó sẽ tạo ra một cái phân dùng đúng như cái size mà chúng ta định nghĩa. Còn cái array này nó sẽ tăng lên nên chúng ta không xác định được. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu một cái thuộc tính ở trong cái list để chúng ta hiểu được cái cơ chế làm việc của cái list trong C# này như thế nào. Bây giờ chúng ta sẽ đóng cái này trước đó. Thì bây giờ chúng ta sẽ tạo ra một cái list kiểu in trước để chúng ta sẽ check thử. Thì cái list này nó sẽ có một cái thuộc tính gọi là capacity này. Thì cái thuộc tính này nó sẽ cho ta biết được là cái khoảng trống ở trong cái list này nó còn khả dụng được bao nhiêu. Thì bây giờ chúng ta sẽ in ra cái số này coi. Đây chúng ta sẽ nhìn thấy nó sẽ giá trị là số 4. Có nghĩa là cái list này nó hiện tại nó đang có 4 cái khoảng trống. Chúng ta đang chứa vào 3 giá trị thì nó sẽ còn dư lại một cái khoảng trống cho chúng ta để điền vào.
Thì cái list này bây giờ nó sẽ dư ra một cái khoảng trống. Bây giờ chúng ta sẽ insert thêm 2 cái phần tử vào. Như vậy hồi nãy chúng ta nhìn thấy là cái list chúng có 3 phần tử, nó còn dư một cái khoảng trống. Bây giờ chúng ta insert vào 2 cái phần tử vô thêm. Bây giờ chúng ta in ra capacity này của nó coi nó còn bao nhiêu. Bây giờ chúng ta chạy thử. Như vậy chúng ta đã thấy là lúc đầu cái capacity của nó là 4, bây giờ nó đã lên tới 8 rồi. Đây là cái cơ chế ở trong cái list. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn qua cái mẫu để chúng ta sẽ hiểu được cái cơ chế của cái list này nó làm việc như thế nào. Thì lúc đầu chúng ta sẽ tạo ra một cái list kiểu in và sẽ có 3 phần tử trong đây. Thì lúc này lần đầu tiên mà chúng ta insert cho 3 phần tử thì cái list này nó sẽ tạo chúng ta cái capacity, đó là 4 cái phân dùng để cho chúng ta chứa được 4 cái giá trị. Thì bây giờ khi mà chúng ta cần thêm vào 2 cái giá trị 300 và 400 vào phía sau này, thì lúc này C# nó sẽ xử lý copy 4 cái phân dùng này về phía sau để nó cho nó nối vào phía sau đây. Thì nó sẽ copy cái số phân dùng mà có sẵn của cái list có sẵn, nó sẽ copy và nó cho vào phía sau đây. Như vậy chúng ta sẽ thấy cách nó làm việc là nó sẽ copy tiếp 4 cái phân dùng này. Thì sau khi mà nó copy xong 4 phân dùng, nó sẽ đẩy những cái giá trị này vào trong đây cho chúng ta. Như hồi nãy cái demo nãy chúng ta thấy lúc đầu capacity nó là 4, bây giờ sau khi chúng ta thêm 2 giá trị vào thì capacity nó sẽ là 8. Thì lúc này nó còn dư lại 3 cái phân dùng cho chúng ta. Đây là cách làm việc của cái list, do đó nó được gọi là dynamic collection. Có nghĩa là mỗi khi mà chúng ta thêm cái giá trị vượt quá cái phân dùng mà nó có sẵn thì nó sẽ copy cái độ dài của cái phân dùng đó và nó join với cái phân dùng cũ lại với nhau. Có nghĩa là lúc đầu cái phân dùng của ta lớn bao nhiêu thì khi mà chúng ta cần thêm có vài giá trị thì lúc này nó copy nguyên cái phân dùng lớn đó, nó gắn ra phía sau cho chúng ta. Điều đó sẽ làm cho kích cỡ của bộ nhớ chúng ta tăng. Thì lúc đầu luôn luôn cái list nó sẽ có một định dạng như thế này. Thì tùy theo cái giá trị lúc đầu mà chúng ta khởi tạo cho cái list, có nghĩa ở đây chúng ta khởi tạo ra 3 thì chúng ta thấy là cái list nó check là nó cần 4 cái phân dùng, thì lúc này nó sẽ tạo ra 4 cái phân dùng sẵn cho chúng ta. Nếu chúng ta tạo cái list chứa là 6 phần tử thì lúc đầu nó sẽ khởi tạo cho ta một cái list cái dạng 8 cái phần tử. Thì lúc đầu bây giờ chúng ta sẽ chạy lên. Lúc đầu chúng ta mặc định là 6 phần tử. Thì như vậy chúng ta thấy lúc đầu nó đã khởi tạo cho chúng ta 8. Nó sẽ chọn số 8 này để nó khởi tạo cho chúng ta 8 cái phân dùng để nó chứa được 6 cái giá trị này. Tùy theo cái giá trị mặc định mà cái list chúng ta được gán giá trị vào. Giả sử như ở đây 6, 8 thì cho thêm 2 giá trị nó vẫn đủ nên cái phân dùng chúng ta thấy nó không cần tạo thêm phân dùng mới. Giả sử như ở đây chúng ta insert thêm 3 giá trị vào thì lúc này chúng ta thấy là ở đây nó vượt qua 8 thì lúc này nó sẽ copy cái 8 cái phân dùng này và nó sẽ gắn thêm phía sau nó thành 16 cái phân dùng. Chúng ta sẽ chạy để thử. Đây, như vậy chúng ta đã thấy nó là 8 thì lúc này nó sẽ copy 8 nó cho phía sau nó thành ra 16. Như vậy đây là cách mà chúng ta hiểu về cái cơ chế của cái list này nó làm việc như thế nào. Và một điều cuối cùng mà chúng ta lưu ý về cái cách mà chúng ta khởi tạo cái list thì chúng ta viết theo 3 cách này chúng ta đều có thể khởi tạo ra một cái list được. Thì cái cách ở dòng số 72 này nó sẽ trả về cho chúng ta cái no. Còn cái list thứ 3 này nó sẽ trả ra cho ta một cái list rỗng. Thì cả hai dòng 74 và 76 này đều trả về cho ta một cái list rỗng. Thì lúc này chúng ta có thể sử dụng cái list. Thì để check cái list thì chúng ta có thể đem nó chấm count. Thì lúc này cả list 2 và list 3 nó đều trả về chúng ta bằng 0. Nhưng mà nếu chúng ta đem cái list này mà chúng ta đem chấm count thì lúc này nó sẽ thu exception cho chúng ta. Bởi vì hiện tại cái list này nó đang bằng một giá trị là no chứ không phải là cái kiểu list. Chúng ta có thể viết theo cái cách mới của C# để khởi tạo cái kỹ new này vẫn được. Như vậy hôm nay chúng ta tìm hiểu xong cái phần list của C#. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.